trong cuộc đời này, người anh yêu nhất, đó chính là em, ở xã của anh. Not sure if you know this, but when we first met, I got so nervous, I couldn't speak. In that very moment, I found the one and my life had found its missing piece. So as long as I live, I love you, we'll have and hold you. You look so beautiful in white, and from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. What we have is timeless, my love is endless, and with this ring I say to the world, you're my every reason, you're all that I believe in. With all my heart I mean every word. So as long as I live, I love you, we'll have and hold you. You look so beautiful in white, and from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. Oh, oh. You look so beautiful in white. Na-na-na-na. So beautiful in white tonight. And if a daughter is what I holds, I hope she has your eyes, finds love like you and I did. Yeah, but when she falls in love, we'll let her go. And I won't go down the aisle. Hôm nay là ngày cưới của hai em, chị chúc hai em được trăm năm hạnh phúc. Hôm nay là ngày cưới của Hữu Vinh và em Ngọc Cầm. Chị xin chúc cho hai em được trăm năm hạnh phúc, sắc cầm hảo hợp. Con không biết nói gì hơn ngoài cảm ơn cha mẹ là những người đã sinh thành ra hai con và tạo điều kiện cho hai đứa con có được cái ngày vui hôm nay. Dạ, một lần nữa con xin cảm ơn tất cả. Rồi, hôm nay là ngày vui của hai em mà anh không biết nói gì hơn, chúc hai em là trăm năm hạnh phúc. Rồi, vạn sự như ý nha. Dạ, em cảm ơn anh. Rồi. Hôm nay là ngày vui của hai em thì chị không có gì hơn thì chúc hai em là trăm năm hạnh phúc nha. Dạ. Chúc hai em được trăm năm hạnh phúc, vui vẻ. Hôm nay ngày vui của hai cháu, chúc cô dâu chú rể trăm năm hạnh phúc. Ừ. Dạ, con
hai bên đã tổ chức cho hai đứa con một đám cưới thiệt là hoành tráng. Con và Vinh sẽ cố gắng sống thiệt là hạnh phúc để không phụ lòng giữa ba mẹ. Em ơi, trên thế giới này không có gì là hoàn hảo cả, và anh cũng không ngoại lệ. Nhưng anh hứa anh sẽ yêu và lo lắng cho em bằng tất cả những gì anh có. Anh yêu em. Khi thời gian như đứng yên lại, qua đường dài, ôi chiếc hôn nồng, giữa hơi thở đêm anh ngây ngất, đắm say vị ngọt đôi môi. Cho dù mai vật đổi sao rời, trái tim này cũng chỉ một lời. Dù phải chiều trầm luôn muôn nghìn kiếp, vẫn yêu một mình anh.